Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập trong sách giáo khoa môn toán lớp 9 tập 1. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay. Đó là bài luyện tập trung trang 20 sách giáo khoa toán lớp 9 tập 1. Bài tập 1.10 là cho hai phương trình trừ 2x cộng 5y bằng 7. Đó là phương trình 1 và phương trình 2 là 4x trừ 3y bằng 7. Trong các cặp số 20, 1 trừ 1, trừ 1, 1, trừ 1, 6, 4, 3 và trừ 2, trừ 5. Cặp số nào là phần A là nghiệm của phương trình 1, phần B là nghiệm của phương trình 2, phần C nghiệm của hệ gồm phương trình 1 và phương trình 2. Chúng ta vào giải đề bài toán này như sau. Trước tiên ta xét cái phương trình 1. Ta thay tất cả các cặp số đề bài đã cho vào để kiểm tra. Cặp số thứ nhất là cặp số 20, tức là thay x bằng 2, y bằng 0 vào phương trình này. Ta được là trừ 2 nhân với 2 cộng với 5 nhân 0. Kết quả bằng âm 4 cộng với 0. Nó bằng âm 4, nó khác 7. Từ đây ta suy ra cặp số 20, không là nghiệm của phương trình 1. Ta sang cặp số thứ hai là 1 trừ 1. Thì ta thay x bằng 1, y bằng trừ 1 vào phương trình 1 thì được. Trừ 2 nhân với 1 cộng với 5 nhân với trừ 1 bằng trừ 2 trừ đi 5, kết quả bằng trừ 7. Nó khác 7. Từ đây ta suy ra cặp số 1 trừ 1 không là nghiệm của phương trình 1. Ta sang cặp số thứ ba, đó là cặp trừ 1, 1. Thì ta thay x bằng trừ 1, y bằng 1 vào phương trình 1. Ta được trừ 2 nhân với trừ 1 cộng với 5 nhân với 1 bằng 2 cộng với 5 bằng 7. Từ đây ta kết luận, vậy cặp số trừ 1, 1 là nghiệm của phương trình 1. Ta sang cặp số tiếp theo, đó là cặp số trừ 1, 6. Thì ta thay x bằng trừ 1, y bằng 6. Vào phương trình 1 thì được trừ 2 nhân trừ 1 cộng với 5 nhân 6 thì bằng 2 cộng 30, kết quả bằng 32, nó khác 7. Nên suy ra cặp số trừ 1, 6 không là nghiệm của phương trình 1. Tiếp theo là cặp số 4, 3. Cái số thứ nhất ta thay là x bằng 4 và thay y bằng 3. Thì ta được là trừ 2 nhân 4 cộng 5 nhân 3 bằng trừ 8 cộng 15, kết quả bằng 7. Bằng 7 tức là nó bằng với bên phải, cho nên ta kết luận là vậy cặp số 4, 3 là nghiệm của phương trình 1. Đến cặp số trừ 2, trừ 5. Thì ta thay x bằng trừ 2, y bằng trừ 5 vào cái phương trình 1 thì ta được trừ 2 nhân trừ 2 cộng với 5 nhân với trừ 5 bằng 4 trừ đi 25 thì kết quả bằng âm 21. Nó khác 7. Từ đây ta suy ra cái cặp số trừ 2, trừ 5 không là nghiệm của phương trình 1. Ta sang cái phương trình thứ hai là 4x trừ 3y bằng 7. Chúng ta hoàn toàn làm tương tự như làm với phương trình 1 thì ta được các cặp số như sau là nghiệm của phương trình 2. Cặp số thứ nhất là 1 trừ 1. Cặp số thứ hai là 4, 3. Và cặp số thứ ba là trừ 2, trừ 5. Sau khi thực hành kiểm tra các cặp số có là nghiệm của từng phương trình hay không, thì bây giờ chúng ta đi vào trả lời các câu hỏi A, B, C của bài này. Ta vào câu A. Ta trả lời nghiệm của phương trình 1 là cặp số thứ nhất, đó là cặp trừ 1, 1. Và cặp số thứ hai là 4, 3.
Ta sang câu B. Nghiệm của phương trình 2 là có 3 cặp số. Cặp thứ nhất là 1 trừ 1. Cặp thứ hai là cặp số 4, 3. Và cặp thứ ba là cặp số trừ 2, trừ 5. Ta sang câu C. Nghiệm của hệ phương trình gồm phương trình 1 và phương trình 2. Tức là nó là nghiệm chung của cả hai phương trình đấy. Để sau này chúng ta học tiếp kiến thức về nó. Như vậy nghiệm của hệ gồm phương trình 1 và phương trình 2 là nó chỉ có một cặp số chung, đó là cặp 4, 3. Qua bài tập 1.10 chúng ta phải thật sự chú ý khi người ta cho thay cặp số vào một phương trình có hai ẩn xy thì chúng ta nhớ là số thứ nhất là x, số thứ hai là y, và tuyệt đối không được thay đổi về thứ tự của nó. Chúng ta sang bài 1.11 trang 20. Giải các hệ phương trình sau bằng phương pháp thế. Để giải hệ phương trình bằng phương pháp thế thì chúng ta thực hiện rút ẩn từ phương trình thứ nhất và thay thế vào phương trình thứ hai. Ở phần A, chúng ta rút x từ phương trình 2. Tức là từ phương trình 2 là x trừ 2y bằng trừ 1, ta suy ra x bằng 2y trừ 1. Và bây giờ khi ta rút ở phương trình này thì phải thay thế vào phương trình kia nhé. Như vậy ta thay vào phương trình 1 thì được 2 nhân x chính là 2 nhân 2y trừ 1. Rồi trừ đi y bằng 1. Ta thực hiện giải phương trình này. Như vậy được 4y trừ đi 2 trừ đi y bằng 1. Thu gọn các số hạng đồng dạng. 4y trừ y còn 3y, trừ 2 chuyển vế sang vế phải thành cộng 2 với 1 là 3. 3y bằng 3 thì y bằng 3 trên 3 bằng 1. Bây giờ ta sẽ thay y bằng 1 để tính x. Thì biểu thức x chúng ta vừa tìm được là x bằng 2y trừ 1, cho nên chúng ta thay bằng 2 nhân với 1 rồi trừ đi 1. Tức là bằng 2 trừ 1 bằng 1. Do đó chúng ta trả lời. Vậy hệ phương trình đã cho ở phần A chính là hệ phương trình 2x trừ y bằng 1 và x trừ 2y bằng 1. Sẽ có nghiệm là nghiệm của hệ phương trình này là một cặp số x, y và nghiêm ngặt thứ tự nhé. X trước y sau đó. Như vậy cặp số x, y là cặp số 1, 1. Tức là x bằng 1, y bằng 1 đó. Ta sang phần B. Giải hệ phương trình 0,5x trừ 0,5y bằng 0,5 và 1,2x trừ 1,2y bằng 1,2 bằng phương pháp thế. Thì từ phương trình mà chúng ta đánh số là phương trình 3 ta đi tính x. Thì x bằng 0,5y cộng với 0,5 chia cho 0,5. Kết quả bằng y cộng 1. Tức là lấy 0,5y chia 0,5 được y, còn 0,5 chia 0,5 được 1. Như vậy nó là y cộng 1. Nhẩm ngay. Sau khi rút được x bằng y cộng 1 thì ta thế vào phương trình 4 để được. Cứ chỗ nào có x ta thay bằng y cộng 1. Như vậy nó là 1,2 nhân với y cộng 1 rồi trừ 1,2y bằng 1,2. Ta thực hiện phép tính. 1,2y cộng 1,2 rồi trừ 1,2y bằng 1,2. Tức là thực hiện nhân 1,2 với y cộng 1 đó. Bây giờ ta giữ ở vế trái 1,2y trừ đi 1,2y bằng 0. Như vậy còn lại 1,2 và vế phải 1,2. Thì 1,2 bằng 1,2 là luôn luôn đúng. Chúng ta không cần phải chuyển vế đưa về 0 bằng 0. Vậy hệ phương trình 0,5x trừ 0,5y bằng 0,5. Và phương trình thứ hai là 1,2x trừ 1,2y bằng 1,2. Nó có vô số nghiệm, có dạng. X là ta tính được bằng y cộng 1. Và y thì vẫn là y. Như vậy cái nghiệm nó có dạng là y cộng 1 và y. Trong đó y là số thực, tức là y thuộc R. Để chúng ta đang học với tập số thực. Ta sang phần C là cái hệ phương trình x cộng 3y bằng trừ 2, ta gọi là phương trình 5. Và 5x trừ 4y bằng 28, ta gọi là phương trình 6. Thì từ phương trình 5 ta có
x bằng trừ 3y trừ 2. Ta thực hiện chuyển vế cái 3y sang vế phải. Sau đó ta thế vào phương trình 6 thì được. Trong phương trình 6 chỗ nào có x ta thay bằng trừ 3y trừ 2. Như vậy đó là 5 nhân với mở ngoặc trừ 3y trừ 2 rồi trừ đi 4y bằng 28. Ta thực hiện giải phương trình một ẩn này. Thì kết quả bằng trừ 15y trừ đi 10 trừ 4y bằng 28. Ta thực hiện thu gọn và chuyển vế số 10 sang vế phải. Thì được là trừ 19y bằng 38. Như vậy y bằng 38 chia cho trừ 19. Thì kết quả bằng trừ 2. Khi ta tính được y bằng trừ 2 thì ta thay để tìm x. Ta thay y bằng trừ 2 thì ta tính x bằng trừ 3y trừ 2 bằng trừ 3 nhân với trừ 2 rồi trừ tiếp đi 2 bằng 6 trừ 2. Kết quả bằng 4. Ta trả lời bài toán này. Vậy hệ phương trình x cộng 3y bằng trừ 2 và phương trình thứ hai là 5x trừ 4y bằng 28 có nghiệm đó là cặp số xy bằng cặp số 4 trừ 2. Qua bài này chúng ta chú ý nhé. Khi thầy cô yêu cầu chúng ta giải hệ phương trình bằng phương pháp thế thì chúng ta chọn cái phương trình nào có hệ số của ẩn đơn giản nhất để chúng ta rút ẩn đó ra, rồi sau đó thay vào phương trình còn lại. Sang bài 1.12. Giải các hệ phương trình sau bằng phương pháp cộng đại số. Ở hệ phương trình A, 5x cộng 7y bằng trừ 1, 3x cộng 2y bằng trừ 5. Ta thực hiện nhân phương trình 1 với 3, phương trình 2 với 5. Khi nhân thì chú ý nhân cả hai vế. Như vậy phương trình 1 nhân với 3 thì được 15x cộng 21y bằng trừ 3. Phương trình 2 nhân với 5 thì được 15x cộng 10y bằng âm 25. Lúc này hệ số của ẩn x của hai phương trình bằng nhau cho nên ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế. Lấy phương trình 1 trừ phương trình 2 thì 21y trừ 10y còn 11y. Trừ 3 mà trừ đi trừ 25 tức là cộng với 25 thì 25 trừ 3 còn 22. Ta chọn phương trình 2 đơn giản nhất, đó là phương trình 3x cộng 2y bằng trừ 5. Từ phương trình 11y bằng 22 ta suy ra y bằng 22 trên 11 thì bằng 2. Ta thay thế y bằng 2 vào phương trình thứ hai thì được 3x cộng 2 nhân với 2 bằng âm 5. Phương trình 1 là y bằng 2, phương trình 2 là 3x bằng âm 5. 2 nhân 2 là 4, chuyển vế sang thành trừ 4. Thì kết quả bằng trừ 5 trừ 4 bằng trừ 9. Ở phương trình 1 thì y vẫn bằng 2, còn phương trình 2 3x bằng trừ 9 thì x bằng trừ 9 chia cho 3. Kết quả bằng trừ 3. Từ đây ta có thể kết luận vậy hệ phương trình có nghiệm duy nhất, đó là cặp số xy bằng trừ 3, 2. Ta sang phần B. Giải hệ phương trình 2x trừ 3y bằng 11 trừ 0,8x cộng 1,2y bằng 1. Ta nhận xét thấy rằng hệ số của ẩn y đang khác nhau về dấu. Như vậy để hệ số của ẩn y đối nhau, chúng ta sẽ thực hiện nhân phương trình 1 với 2 và phương trình 2 với 5. Nhân ra hệ số là 6 đó. Phương trình 1 mà nhân với 2 thì ta được 4x trừ đi 6y bằng 22. Còn phương trình 2 đem nhân với 5 thì được trừ 4x cộng 6y bằng 5. Lúc này hệ số của ẩn y đối nhau cho nên ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì ta được 0x bằng 27. Phương trình 2 là 2x trừ 3y bằng 11. Ta nhận xét thấy rằng cái phương trình 0x bằng 27 vô nghiệm vì không có giá trị nào của x để nhân với 0 bằng 27 cả. Do đó chúng ta kết luận như sau. Phương trình 0x bằng 27 vô nghiệm nên hệ phương trình đã cho vô nghiệm. Ta sang phần C.
Giải hệ phương trình 4x trừ 3y bằng 6. 0,4x cộng 0,2y bằng 0,8. Ta nhận xét thấy hệ số của ẩn y về dấu là khác dấu nhau. Do đó chúng ta thực hiện nhân để xuất hiện hai số đối nhau cộng hai phương trình. Do đó lúc này ta thực hiện nhân phương trình 1 với 2 và phương trình 2 với 30. Để nó ra hệ số của ẩn y là cộng trừ 6 đó. Như vậy phương trình 1 nhân 2 ta được 8x trừ 6y bằng 12. Phương trình 2 nhân với 30 thì ta được 12x cộng 6y bằng 24. Lúc này hệ số của ẩn y đối với hai phương trình nó đối nhau, cho nên ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì 8x cộng 12x là 20x. Trừ 6y cộng 6y bằng 0, còn 12 cộng với 24 thì bằng 36. Ta lấy phương trình 2 là phương trình đơn giản nhất, đó là 4x trừ 3y bằng 6. Thì từ cái phương trình 20x bằng 36 thì ta suy ra x bằng 36 trên 20. Kết quả bằng 1,8. Ta thay x bằng 1,8 vào phương trình 2 thì ta được 4 nhân 1,8 trừ đi 3y bằng 6. Như vậy x bằng 1,8. Chúng ta tính 3y bằng cách chuyển vế 3y sang vế phải rồi lật ngược lại thì ta được 3y bằng 4 nhân 1,8 trừ đi 6. Ở phương trình 1 vẫn là x bằng 1,8. Phương trình 2 ta tìm y. Y bằng 4 nhân 1,8 trừ 6. Tất cả chia cho 3. Ta gạch ngang là trên 3 đó. Ở phương trình 1 vẫn là x bằng 1,8. Phương trình 2 ta thực hiện nhẩm. 1,8 chia cho 3 là 0,6. 0,6 nhân với 4 thì bằng 2,4. Còn trừ 6 chia 3 thì được trừ 2. Như vậy nó bằng 2,4 trừ đi 2. Và kết quả bằng 0,4. Từ đây ta kết luận. Vậy hệ phương trình có nghiệm duy nhất. Đó là cặp số xy bằng 1,8, 0,4. Ta sang bài 1.13. Tìm các hệ số xy trong phản ứng hóa học đã được cân bằng sau. 4Al cộng với XO2 thì suy ra IAL2O3. Tức là cho nhôm tác dụng với oxy để tạo thành oxit nhôm. Để giải phương trình này thì đầu tiên chúng ta đi tìm. Để tìm các hệ số xy này thì đầu tiên chúng ta đi tìm cái phần cân bằng số nguyên tử của nhôm là Al. Thì ở vế bên trái là 4Al, vế bên phải là Y nhân Al2. Từ đây ta suy ra phương trình là 4 bằng 2 nhân Y. Đó là phương trình 1. Tương tự như vậy, phương trình cân bằng số nguyên tử oxy là ở vế trái XO2 tức là 2x. Ở vế bên phải là IO3 tức là 3y. Như vậy phương trình cân bằng số nguyên tử oxy là 2x bằng 3y. Đây ta gọi là phương trình 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 2y bằng 4 và phương trình thứ hai là 2x bằng 3y. Chúng ta thực hiện giải hệ phương trình này. Thì ở phương trình 1 ta suy ra y bằng 4 trên 2 bằng 2. Ta thay thế y bằng 2 vào phương trình 2 thì ta được 2x bằng 3 nhân 2 thì bằng 6. Như vậy y bằng 2, còn x thì bằng 6 trên 2 bằng 3. Từ đây ta trả lời bài toán này. Vậy các hệ số cần tìm là x bằng 3 và y bằng 2. Ta sang bài 1.14. Tìm A và B sao cho hệ phương trình ax cộng bi bằng 1, ax cộng với 2 trừ b nhân y bằng 3, có nghiệm là 1 trừ 2. Ta thực hiện giải bài toán này như sau. Vì đề bài cho hệ phương trình đã có nghiệm là 1
trừ 2. Từ đây ta suy ra x bằng 1, y bằng trừ 2. Như vậy lúc này ta thay x bằng 1, y bằng trừ 2 vào hệ phương trình thì ta sẽ được. Ở phương trình 1 là a nhân 1 cộng b nhân trừ 2 bằng 1. Và phương trình 2 là a nhân 1 cộng với 2 trừ b. Tất cả đem nhân với trừ 2 thì bằng 3. Từ đây ta suy ra ở phương trình 1 là a trừ 2b bằng 1. Còn phương trình 2 chính là a trừ 4 cộng 2b bằng 3. Ở phương trình 1 là a trừ 2b bằng 1 ta giữ nguyên. Còn phương trình 2 ta thực hiện chuyển trừ 4 từ vế trái sang vế phải. Như vậy còn lại là a cộng với 2b bằng 3 cộng 4 là 7. Nhớ là chuyển vế đổi dấu nhé. Lúc này cái hệ phương trình mới này có hệ số khuẩn b là đối nhau, cho nên chúng ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế thì ta được 2a bằng 8. Và ta giữ phương trình a cộng 2b bằng 7 là phương trình thứ hai của hệ. Từ 2a bằng 8 ta suy ra a bằng 8 trên 2 thì bằng 4. Thay số vào được 4 cộng với 2b bằng 7. Như vậy suy ra a bằng 4. Còn 2b thì bằng 7 trừ 4 bằng 3. Như vậy a bằng 4 và b bằng 3/2. Ta chia cả hai vế cho 2 ở phương trình thứ hai. Đề bài hỏi tìm a và b, cho nên chúng ta sẽ kết luận như sau. Vậy a bằng 4, b bằng 3/2. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.